Sân bay quốc tế San Jose, ngày 7 tháng 7 năm 2018, một người đàn ông tên Trương Hiểu Lãng đang vội vã qua cửa kiểm soát an ninh. Chỉ còn vài phút nữa, chuyến bay một chiều về Trung Quốc sẽ cất cánh. Nhưng anh ta không bao giờ lên được chuyến bay đó. Các đặc vụ FBI đã ập tới và bắt giữ anh ta ngay tại cửa ra máy bay. Trong hành lý của Trang chứa đựng thứ gì? Không phải vàng, không phải ma túy, mà là bản thiết kế của một kho báu trị giá hàng tỷ đô la. Dự án xe tự lái tuyệt mật của Apple, Project Titan. Để hiểu tại sao FBI lại phải hành động khẩn cấp như vậy, chúng ta cần nhìn vào thứ mà Trang đang nắm giữ. Project Titan, dự án xe tự lái của Apple, được ví như chén thánh của công nghệ. Apple đã đốt hơn 10 tỷ đô la vào đây, tuyển dụng hàng nghìn kỹ sư tinh nhuệ từ NASA, Tesla và Mercedes. Nó không chỉ là một chiếc xe, nó là tập hợp của AI, công nghệ cảm biến LiDAR và hệ thống pin thế hệ mới. Mất dữ liệu này vào tay đối thủ không khác gì việc trao tặng bản thiết kế bom nguyên tử. Tại sao Apple lại để một kỹ sư tiếp cận được khối tài sản khổng lồ đó? Và tại sao họ không đăng ký bằng sáng chế cho nó? Đây là bài học đầu tiên về chiến lược bí mật thương mại, Trade Secret. Khác với bằng sáng chế, Patent, nơi bạn phải công khai công nghệ để đổi lấy sự bảo hộ độc quyền trong 20 năm. Bí mật thương mại yêu cầu bạn phải giữ bí mật tuyệt đối. Với một dự án như Apple Car, công khai thiết kế đồng nghĩa với việc tặng không lợi thế cạnh tranh cho đối thủ. Vì vậy, Apple chọn cách khóa chặt nó trong bóng tối. Nhưng bóng tối lại là nơi dễ sinh ra kẻ phản bội nhất. Apple nổi tiếng với văn hóa bảo mật đến mức cực đoan. Các kỹ sư làm việc ở dự án Titan thậm chí không được nói cho vợ con biết mình đang làm gì. Họ làm việc trong những tòa nhà không có cửa sổ, bị theo dõi 24 giờ một ngày, 7 ngày một tuần. Vậy mà Zhang, một kỹ sư phần cứng, lại có thể qua mặt tất cả. Hắn ta đã lợi dụng chính niềm tin của đồng nghiệp và khe hở trong quy trình giám sát nội bộ. Zhang gia nhập Apple năm 2015, là một trong số ít kỹ sư được quyền truy cập vào cơ sở dữ liệu của dự án Titan. Anh ta nắm giữ sơ đồ mạch điện, thiết kế cảm biến, bộ não của chiếc xe. Trước khi nghỉ việc để sang làm cho đối thủ Xpeng Motors, Zhang đã thực hiện một kế hoạch táo bạo. Hệ thống giám sát của Apple ghi nhận, anh ta đã tải xuống 25 trang tài liệu sơ đồ mạch điện chi tiết. Không chỉ vậy, camera an ninh còn bắt gặp anh ta vào phòng thí nghiệm lúc nửa đêm, lén lút mang các bo mạch phần cứng và server Linux về nhà. Một vụ trộm vừa kỹ thuật số, digital, vừa vật lý, physical. Hành vi của Zhang làm chúng ta nhớ lại một vụ án chấn động khác tại thung lũng Silicon, vụ Anthony Lewandowski. Cựu kỹ sư ngôi sao này đã đánh cắp 14.000 tệp tin bí mật của Google trước khi sang đầu quân cho Uber. Đó là toàn bộ bản thiết kế hệ thống LiDAR, con mắt thần của xe tự lái Waymo. Kết cục, Google kiện Uber, đòi bồi thường hàng trăm triệu đô. Còn Lewandowski bị tuyên án 18 tháng tù giam và phải nộp phạt cá nhân lên tới 179 triệu đô la, khiến anh ta phải tuyên bố phá sản ngay lập tức. Lịch sử đang lặp lại. Những kẻ đánh cắp chất xám luôn nghĩ mình thông minh hơn hệ thống, nhưng dấu vết kỹ thuật số thì không biết nói dối. Điều đáng nói là hệ thống bảo mật của Apple đã hoạt động, nhưng nó hoạt động theo kiểu mất bò mới lo làm chuồng. Hệ thống đã ghi lại nhật ký việc Zhang tải dữ liệu bất thường. Camera đã quay lại cảnh anh ta lấy trộm. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, tất cả chỉ là những dòng dữ liệu chết nằm im trong máy chủ. Không có một cảnh báo đỏ nào được gửi đi ngay lập tức. Nó giống như việc bạn lắp camera chống trộm nhưng lại tắt chuông báo động vậy. Phải đến khi Zhang nộp đơn nghỉ việc và nói dối là về quê chăm mẹ ốm, bộ phận an ninh mới bắt đầu nghi ngờ, rà soát lại dữ liệu và phát hiện ra sự thật. Nếu họ chậm hơn vài giờ, chỉ vài giờ thôi,
Chang đã cao chạy xa bay, yên vị trên máy bay về Bắc Kinh cùng bí mật tỷ đô. Và lúc đó, Apple có kiện lên trời cũng vô ích. Tại Mỹ, hành vi này bị truy tố hình sự theo đạo luật gián điệp kinh tế. Zhang đối mặt với án tù lên đến 10 năm và phạt tiền khổng lồ. Cuối cùng, anh ta nhận tội, bị phạt tù và bồi thường. Nhưng nếu vụ việc này xảy ra ở Việt Nam thì sao? Luật Việt Nam hiện tại chưa có tội danh hình sự cụ thể cho trộm cắp bí mật kinh doanh. Chúng ta thường chỉ xử lý dân sự, kiện đòi bồi thường hoặc sa thải. Tính răn đe thấp hơn rất nhiều. Đây là một lỗ hổng rủi ro cực lớn cho các doanh nghiệp công nghệ tại Việt Nam. Thực tế tại Việt Nam, tình trạng nhân viên sale mang danh sách khách hàng sang công ty đối thủ hay kỹ sư mang toàn bộ source code đi khởi nghiệp riêng diễn ra như cơm bữa. Bạn cứ tưởng tượng, một buổi sáng đẹp trời, đối thủ tung ra sản phẩm y hệt của bạn với giá rẻ hơn một nửa và chào bán cho chính khách hàng của bạn. Cảm giác đó thật sự rất cay đắng. Và đa phần các chủ doanh nghiệp chỉ biết ngậm bồ hòn làm ngọt. Vì sao? Vì quy trình kiện tụng quá phức tạp, tốn kém và quan trọng nhất là cực kỳ khó để chứng minh con số thiệt hại cụ thể trước tòa. Cuối cùng, kẻ cắp thì giàu lên, còn người chủ thì ôm cục tức mà không làm gì được. Vụ án Apple vs. Zhang để lại cho chúng ta 3 bài học xương máu. 1. Đừng chỉ tin vào tờ giấy NDA, cam kết bảo mật. Nó chỉ có giá trị khi ra tòa. 2. Hãy thiết lập hệ thống cảnh báo thời gian thực, Real-Time Alert, cho các hành vi tải dữ liệu bất thường. 3. Phân quyền truy cập triệt để. Đừng giao chìa khóa kho báu cho một người duy nhất. Và 4. Hãy chuyển từ bảo vệ thụ động sang quản trị chủ động. Đặc biệt, chú trọng quy trình pre-exit, giám sát chặt chẽ giai đoạn nhân viên sắp nghỉ việc. Hãy để họ hiểu rằng tri thức tạo ra trong giờ làm là tài sản của công ty, chứ không phải hành lý cá nhân để mang theo khi nhảy việc. Bảo mật không phải là rào cản, nó là sự sống còn của doanh nghiệp trong kỷ nguyên số. Cảm ơn bạn đã theo dõi video phân tích từ IAM World Channel. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những vụ án chấn động tiếp theo. Xin chào!